Nhật Bản là một trong những nơi có nhiều bằng chứng và ghi nhận về người cá nhất. Đền Tenso Kiyosa ở thành phố Fujinomiya gần núi Phú Sĩ là một trong những nơi vẫn còn lưu giữ được di hài bảo quản nguyên vẹn của người cá. Đây cũng là set up nền tiên cá lớn nhất được ghi nhận. Trong Thế chiến II, người cá rất hay được báo cáo phát hiện ở các vùng biển Nhật Bản, đặc biệt là vùng biển ấm ngoài khơi tỉnh Okinawa. Thậm chí còn có các báo cáo về việc lực lượng hải quân Nhật Bản đã bắn hạ người cá. Năm 1962, một con tàu thăm dò chở các nhà khoa học và chuyên gia quân sự ở ngoài khơi Cuba đã bắt sống được một người cá nhỏ biết nói tiếng người. Sinh vật này toàn thân được bao bọc bởi lớp vảy, phía thân dưới giống đuôi cá, hơn nữa còn có cả mang và có đầu hình người. Người cá nhỏ này tự xưng đến từ Atlantis, đồng thời nói với các nhà nghiên cứu rằng mấy triệu năm trước sau khi Atlantis trầm xuống đáy biển, người cá đã trú ngụ ở đó hơn 300 năm. Người cá nhỏ này sau đó đã được các nhà khoa học đưa đến cơ quan bí mật ở Biển Đen để đi sâu vào nghiên cứu. Năm 1738, Nhật báo London đăng tải một tấm hình gây sốc. Một mỹ nhân ngư nhỏ bé được phát hiện bên bờ biển Hebrides bị ném đá tới chết do người ta tưởng nhầm là quái thai. Sau đó cô người cá xấu số được mai táng cẩn thận. Nếu có ai tỏ ý nghi ngờ thì bất kỳ người nào trong làng cũng sẵn sàng thề độc để chứng minh câu chuyện có thật 100%. Vào tháng 4 năm 1990, một đội công nhân xây dựng đã tìm thấy xác ướp một người cá cách đây 3.000 năm trong một ngôi mộ gần bờ biển Đen ngoài ô thành phố Sochi, nước Nga. Thi thể của mỹ nhân ngư này có chiều dài 173 cm. Các nhà khoa học sau đó xác định độ tuổi khi chết của cô có lẽ đã hơn 100 tuổi. Ngày 2 tháng 7 năm 1991, các nhà khoa học phát hiện ra hóa thạch người cá đầu tiên hoàn chỉnh nhất trên thế giới có lịch sử cách đây 1.200 năm trên bờ biển Nam Tư. Tiến sĩ khảo cổ học Ogani, người đã làm việc ở vùng biển nơi người cá xuất hiện trong 4 năm, cho rằng người cá này đã bị chôn sống trong một trận lở đất dưới đáy biển, nhưng vì được lớp đá vôi xung quanh chắn lại nên đã từ từ biến thành hóa thạch. Theo hình dạng hóa thạch thì người cá này có chiều cao khoảng 160 cm, từ phần eo trở lên giống hình dạng con người. Bộ phận đầu phát triển, thể tích não khá lớn, tay phát triển 5 ngón có móng vuốt, bộ hàm chắc khỏe với răng sắc nhọn để xé con mồi. Khuôn mặt có đầy đủ các cơ quan, tuy nhiên mắt lại không có mấy. Tháng 8 năm 1991, hai người bắt cá mập chuyên nghiệp đã bắt được một con cá mập ở vùng biển Caribe. Sau khi mổ bụng nó ra thì phát hiện bên trong dạ dày có một bộ xương lạ bất thường. Đối với bộ xương kỳ lạ này, một số chuyên gia đã tiến hành vẽ và phục chế trên máy tính dựa theo hình dạng xương của nó. Kết quả kiểm tra xác nhận đó chính là sinh vật nửa người nửa cá. Năm 2013, hai người thủy thủ đang lặn ở lòng biển Greenland bất ngờ phát hiện bàn tay màu trắng đặt trên tấm kính tàu ngầm phía sau lưng. Bàn tay có 5 ngón thì 4 ngón dính liền với nhau như có lớp màng chân vịt. Tuy nhiên, nhiều người cho rằng hình ảnh bàn tay đó chỉ là một trò đùa của ai đó, chứ chưa đủ thuyết phục rằng sinh vật nửa người nửa cá kia là có thật. Ngày nay, một số viện bảo tàng trên thế giới có lưu giữ những mẫu vật được coi là xác ướp của người cá. Một số nhà khoa học khẳng định rằng người cá là có thật, thậm chí họ cho rằng nguyên nhân ô nhiễm môi trường sinh thái biển và sự khai thác thủy hải sản bừa bãi đã khiến người cá tuyệt chủng. Truyền thuyết về người cá xuất hiện từ khoảng 700 đến 1000 năm trước công nguyên. Nữ thần mình người đuôi cá Astaratis trong nền văn hóa Syria cổ được gọi là Deketo. Nàng yêu say đắm một chàng trai chăn cừu nhưng lại vô tình giết chết anh ta. Vì cảm thấy tội lỗi, nàng đã gieo mình xuống biển với hy vọng trở thành cá, nhưng cuối cùng chỉ có nửa thân dưới biến thành cá, còn từ bụng trở lên vẫn mang hình hài con người. Người cổ đại ở vùng Viễn Đông tin rằng những nàng tiên cá là vợ của rồng biển, những sinh vật có phép thuật và thực hiện nhiệm vụ liên lạc giữa rồng biển với các vị vua chúa trên đất liền. Trong cuốn Trung Hoa dị tưởng tập ngư vụ có chép, có một quái vật xuất hiện do người đã chết kết hợp với cá trong nước tạo thành, gọi là ngư vụ. Nó vốn là một loài vật không hung hãn, nhưng quá lâu mà không có mồi ăn thì nó có thể ăn thịt người. Nếu nó bị con người chọc phá thì tính nguy hại của nó còn lớn hơn. Trong Siêu Thần truyện có đoạn, ở Nam Hải có người cá, sống trong nước như cá, không mặc quần áo, nước mắt của nó khi khóc có thể tạo thành trân châu. Ở phương Tây cũng lưu truyền những truyền thuyết về sự tồn tại của người cá. Vào 23.000 năm trước, tại khu vực biển Đại Tây Dương có một chủng loài đặc biệt sinh sống. Họ là những chủ nhân của biển, chủng người cá. Lúc đó là thời kỳ văn minh hưng thịnh, trên trái đất đồng thời tồn tại cả người khổng lồ, người trung bình và người tí hon. Người trung bình thống trị trên các đại lục chính. Ở đại lục Bắc Mỹ, nền văn minh Maya lúc đó cũng đang phát triển hưng thịnh. Còn vùng biển xung quanh đại lục có rất nhiều bộ lạc người cá sinh sôi phát triển. Chủng người cá là một quần thể rất đặc biệt. Một loại nửa thân trên là người, nửa thân dưới là cá. Một loại khác có nửa thân trên là cá, nửa thân dưới là người với 2 chân. Người cá cao khoảng 2,5 mét, tóc màu nâu nhạt, làn da có màu xám trắng, mắt màu xanh sẫm, 2 tay áp sát vào thân thể, vành tai rất nhỏ, trong tay có màng chống nước. Toàn thân họ bao phủ bởi một lớp vảy, 2 bên má họ có vảy mịn. Người cá sinh sản bằng cách mang thai. Một người cá nữ chỉ có thể mang thai một lần trong đời. Người cá nam có thể nặng đến 500 kg, tuổi thọ của họ khá cao, thường có thể sống đến hơn 200 tuổi. Người cá nữ có thể sống trên 300 tuổi. Bộ lạc người cá sử dụng các loài tạo biển trong biển làm thức ăn. Có lúc họ cũng vây bắt những loài cá lớn, giết các loài cá voi và cá mập nhỏ. Đa số thông tin đều mô tả rằng người cá có nhiều nét giống với con người hiện đại.
Họ có đôi mắt to đẹp cùng nhìn về một hướng giống mắt người. Bàn tay người cá có ngón cái chỉ ngang như người, thuận tiện cho việc cầm nắm công cụ lao động. Trong các hình ảnh thì người cá có đầu khá to so với thân hình, chứng tỏ bộ não khá phát triển. Phần thân dưới của người cá hầu hết đều có hình dạng bơi chèo có rễ quạt ở đầu chót tương tự như đuôi cá voi, nhưng cũng có những mô tả khác về người cá. Vào năm 1493, tại ngoài khơi bờ biển Hispaniola, nhà thám hiểm Columbus đã nhìn thấy 3 nàng tiên cá nhảy cao lên từ mặt biển. Columbus đã viết trong cuốn nhật ký của mình, họ không đẹp như tranh vẽ, khuôn mặt của nàng trông giống nam giới. Mặc dù ở một mức độ nào đó, họ có nét giống con người trên khuôn mặt. Ông cũng lưu ý rằng ông đã nhìn thấy những sinh vật tương tự ở bờ biển Tây Phi.